cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma xác không vẹn, hóa quỷ, lời cảnh báo từ cõi âm. Linh, một cô gái trẻ sống ở quận 12, luôn yêu thích khám phá những câu chuyện tâm linh. Cô từng nghe qua về một ngôi nhà bỏ hoang ở Bình Dương, nơi những câu chuyện ma quái được đồn đại. Một buổi chiều khi mặt trời vừa lặn, Linh quyết định một mình đến khám phá nơi này, mặc cho những lời khuyên can của bạn bè. Ngôi nhà cũ kỹ, tường vôi bong tróc, cửa sổ vỡ vụn. Linh bước vào trong, cảm giác lạnh lẽo bao trùm. Cô đi dọc hành lang tối om, chỉ có ánh sáng le lói từ chiếc đèn pin cầm tay. Đột nhiên, một tiếng động lạ vang lên từ phía cuối hành lang. Cô khẽ giật mình nhưng quyết định tiến lại gần. Khi đến nơi, Linh nhìn thấy một bức tranh kỳ lạ treo trên tường. Trong tranh là hình ảnh một người phụ nữ với đôi mắt trống rỗng, miệng mỉm cười, nhưng trên mặt có những vết sẹo dài, như thể đã bị một tai nạn kinh hoàng. Đang ngắm bức tranh, Linh nghe thấy một giọng nói thì thầm bên tai: xác không vẹn, hóa quỷ. Linh quay lại, không thấy ai, nhưng bỗng dưng không khí xung quanh trở nên ngột ngạt, tim cô đập mạnh. Cô vội vàng bỏ chạy ra ngoài, nhưng mỗi bước đi dường như có ai đó đang đuổi theo. Khi quay lại nhìn, Linh thấy một bóng ma mờ ảo, thân thể tan rã, chỉ còn lại khuôn mặt đau đớn với đôi mắt tối sẫm. Linh chạy thật nhanh về nhà, nhưng hình ảnh của người phụ nữ trong bức tranh và lời cảnh báo vẫn ám ảnh cô. Về sau, cô nghe kể rằng người phụ nữ trong tranh là một nạn nhân của một tai nạn thảm khốc, nhưng vì không thể nhận lại xác mình, hồn ma của cô đã không siêu thoát, biến thành một con quỷ để tìm kiếm sự báo thù. Và từ đó mỗi lần ai bước vào ngôi nhà đó, họ đều nghe thấy những lời thì thầm đáng sợ: xác không vẹn, hóa quỷ. Sau lần gặp gỡ kinh hoàng, Linh không thể nào quên được hình ảnh người phụ nữ trong bức tranh và lời cảnh báo xác không vẹn, hóa quỷ. Cô cố gắng sống bình thường, nhưng đêm nào cô cũng mơ thấy cơn ác mộng, nơi bóng ma kia đuổi theo cô, mắt đầy căm thù. Một đêm, khi Linh đang ngủ say, cô bất ngờ thức giấc giữa đêm, cảm giác lạnh buốt lan tỏa khắp cơ thể. Cô nhìn quanh phòng nhưng không thấy gì bất thường. Tuy nhiên, tiếng gõ cửa vang lên từ ngoài hành lang, từng tiếng một, như thể có ai đó đang cố tình gọi. Linh bước ra, tay run rẩy cầm đèn pin. Khi mở cửa, cô chỉ thấy bóng tối bao trùm, không có ai đứng đó. Đột nhiên, tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này ngay bên tai cô. Linh giật mình, tim đập loạn nhịp. Đột ngột, một luồng gió lạnh ùa vào phòng, thổi bay những vật dụng nhỏ xung quanh. Linh cảm thấy một sự hiện diện nào đó trong không khí. Cô nhìn xuống sàn và thấy một vết chân ướt, như thể có ai đó vừa bước qua. Những vết chân này dẫn tới chiếc gương lớn trong phòng, nơi mà cô không hề nhớ đã có ai lại gần. Bất ngờ, trong gương xuất hiện hình ảnh của người phụ nữ trong bức tranh, nhưng lần này khuôn mặt cô ta đầy máu và đôi mắt trừng trừng nhìn thẳng vào Linh. Giọng nói thì thầm lại vang lên trong đầu cô: xác không vẹn, hóa quỷ. Linh không thể chịu đựng nổi nữa. Cô chạy ra ngoài không nhìn lại. Nhưng những hiện tượng kỳ lạ không dừng lại. Mỗi lần cô đi qua căn nhà cũ, những tiếng cười khúc khích và tiếng chân bước theo dõi luôn văng vẳng trong không trung. Linh biết rằng dù muốn hay không, cô đã bị lôi kéo vào lời nguyền của ngôi nhà ấy, nơi bóng ma kia không bao giờ buông tha. Thời gian trôi qua, Linh không thể thoát khỏi ám ảnh từ ngôi nhà cũ. Những hiện tượng kỳ lạ ngày càng trở nên thường xuyên hơn, khiến cô không thể tiếp tục sống một cuộc sống bình thường. Mỗi đêm, Linh nghe thấy tiếng cười man rợ vang lên trong đầu, không dứt, như thể có ai đó đang theo dõi cô từ cõi âm. Một buổi tối, khi Linh ngồi một mình trong phòng, ánh đèn điện bỗng dưng vụt tắt. Phòng chìm trong bóng tối, chỉ còn ánh sáng mờ từ chiếc đèn pin. Cô vội vàng bật công tắc nhưng đèn không sáng. Đột nhiên, không khí trong phòng trở nên đặc quánh, lạnh buốt. Một luồng khí lạnh như có ai đó đi qua người cô, khiến cô rùng mình. Đúng lúc đó, một bóng đen mờ ảo hiện lên trong góc phòng. Linh nhìn kỹ, bóng đen này không có hình dáng rõ ràng, nhưng đôi mắt sáng rực, chằm chằm nhìn cô. Cô cố gắng gọi điện thoại cho bạn, nhưng điện thoại đột ngột tắt ngúm, không thể kết nối. Tiếng cười man dại lại vang lên trong không gian, khiến Linh cảm thấy như có bàn tay vô hình đang siết chặt lấy tim mình. Linh nhìn xuống chân mình và phát hiện ra những vết chân lạ, giống như dấu vết của một người vừa đi qua. Chúng dẫn đến chiếc giường nơi cô đang ngồi. Một luồng gió lạnh thổi qua, làm vải màn giường bay phấp phới, rồi đột ngột dừng lại.
tạo thành một hình dáng như một người đang đứng, nhìn chằm chằm vào cô. Linh hoảng sợ, trái tim đập thình thịch. Bất ngờ, cô nghe thấy một giọng thì thầm lạnh lùng. Xác không vẹn, hóa quỷ. Cô không thể nào chịu nổi nữa. Linh chạy khỏi căn phòng ra ngoài sân, nhưng bóng ma đó vẫn bám theo, đôi mắt sáng rực ánh lên trong màn đêm. Linh hiểu rằng cô đã bị mắc kẹt trong lời nguyền của ngôi nhà, nơi mà hồn ma người phụ nữ vẫn chưa thể siêu thoát và sẽ tiếp tục ám ảnh những ai dám bước vào. Linh không thể ngủ yên sau những gì đã trải qua. Ngôi nhà cũ vẫn ám ảnh cô, nhưng một ngày, khi cô đang dọn dẹp phòng, một bức thư cũ bất ngờ rơi từ trong chiếc tủ gỗ cũ kỹ mà cô chưa bao giờ chú ý tới. Thư đã ngả màu vàng, chữ viết trên đó mờ nhòe, nhưng Linh vẫn có thể đọc được. Hãy rời khỏi nơi này, hoặc bạn sẽ giống như tôi. Linh run rẩy, cảm giác lạnh toát chạy dọc sống lưng. Cô nhanh chóng tìm đến những người bạn cũ, kể về bức thư và những hiện tượng kỳ lạ mình đã trải qua. Một người trong số họ, Min, đã từng nghe về câu chuyện ngôi nhà này và tiết lộ một bí mật. Nơi đây từng là ngôi nhà của một gia đình hạnh phúc, cho đến khi một tai nạn thảm khốc xảy ra, khiến người vợ mất đi một phần cơ thể trong vụ cháy. Linh càng thêm sợ hãi khi Min kể rằng, sau khi mất đi người vợ, người chồng đã cố gắng giấu sự thật, nhưng hồn ma của người phụ nữ không thể siêu thoát. Lời nguyền của cô ta bắt đầu lan rộng, ám ảnh tất cả những ai bén mảng đến ngôi nhà ấy. Tối hôm đó, khi Linh trở về nhà, cô lại gặp hiện tượng kỳ lạ. Mọi vật trong phòng như rung lắc, tiếng thì thầm văng vẳng trong tai cô. Xác không vẹn, hóa quỷ. Đột nhiên, một bóng đen xuất hiện trước mặt Linh. Cô không thể di chuyển, cơ thể như bị đóng băng. Bóng đen tiến lại gần, và trong khoảnh khắc đó, Linh nhìn thấy khuôn mặt người phụ nữ. Không còn là khuôn mặt của một người sống, mà là một quái vật với đôi mắt đỏ ngầu đầy hận thù. Ngay khi bóng ma chạm vào cô, Linh cảm thấy như mình bị kéo vào một không gian tối tăm, lạnh lẽo. Cô ngã quỵ xuống đất, đôi mắt nhắm lại, nghe thấy tiếng cười đầy ám ảnh vang lên trong không gian. Đó là lời cảnh báo cuối cùng từ cõi âm, rằng nếu cô không rời đi ngay lập tức, Linh sẽ không bao giờ thoát khỏi lời nguyền này. Linh không thể nào quên được những gì đã chứng kiến. Cơn ác mộng ấy ám ảnh cô suốt những ngày sau đó, mặc dù cô đã cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ từ các thầy tâm linh và các chuyên gia, nhưng mọi nỗ lực đều vô ích. Ngôi nhà cũ vẫn là một bóng ma không thể xua tan. Một buổi chiều, khi Linh đang ngồi trong phòng, cô bỗng nghe thấy tiếng động lạ từ ngoài cửa sổ. Đó là tiếng như của ai đó đang gõ nhẹ vào kính. Cô vội vàng đến gần cửa sổ, nhưng không thấy ai. Tuy nhiên, những vết dấu tay ướt, mờ nhạt xuất hiện chính cửa sổ, khiến Linh rợn tóc gáy. Những dấu tay này cứ từ từ lan ra, tạo thành hình ảnh một bàn tay ma quái đang đẩy cửa sổ từ bên ngoài. Linh hoảng hốt, vội vàng đóng chặt cửa, nhưng ngay lập tức không gian quanh cô trở nên ngột ngạt. Cô cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của một thế lực vô hình. Tiếng cười ma quái lại vang lên trong không khí, và trong gương đối diện, hình bóng người phụ nữ từ bức tranh lại xuất hiện. Nhưng lần này, thân hình cô ta không còn nguyên vẹn như trước nữa. Thay vào đó, những vết cháy đen xì, những vết sẹo lồi lõm khiến cô ta trông như một con quái vật. Xác không vẹn, hóa quỷ. Giọng nói lạnh lẽo ấy lại vang lên. Linh cố gắng quay người bỏ chạy, nhưng mỗi bước chân lại dường như kéo cô vào một vòng xoáy không thể thoát ra. Vừa rời khỏi căn phòng, Linh thấy một chiếc bóng mờ ảo đứng chặn ngay trước cửa. Đó là một người phụ nữ, nhưng không phải là người sống, mà là một linh hồn đầy thù hận. Bóng ma từ từ tiến lại gần, đôi mắt đỏ ngầu chằm chằm nhìn Linh, và một lần nữa cô nghe thấy tiếng thì thầm. Chạy đi, nếu không muốn trở thành như tôi. Cơn gió lạnh bất ngờ cuốn qua, Linh ngã quỵ, và trước khi cô kịp đứng dậy, không gian xung quanh biến mất, chỉ còn lại tiếng cười ghê rợn từ thế giới bên kia. Cô biết nếu không rời bỏ ngôi nhà ngay lập tức, linh hồn người phụ nữ sẽ không bao giờ buông tha cho cô. Linh không thể nào chịu đựng nổi nữa. Những hiện tượng kỳ lạ cứ tiếp diễn, mỗi lần trở nên kinh hoàng hơn. Cô quyết định rời khỏi ngôi nhà, nhưng dường như hồn ma của người phụ nữ đó vẫn không buông tha cô. Mỗi đêm, dù ngủ ở đâu, Linh cũng cảm thấy bóng ma ấy hiện diện trong giấc mơ. Đôi mắt đỏ lừ nhìn thấu linh hồn cô, thì thầm những lời nguyền rủa. Một tối, khi Linh đang ngồi trong phòng khách, đột nhiên ánh sáng trong nhà lại tắt ngúm. Bóng tối bao trùm khắp nơi, chỉ còn lại tiếng đồng hồ trong góc phòng vang đều đều. Linh đứng dậy, bước tới công tắc điện, nhưng đèn không sáng lên như mọi lần. Cô cố gắng kiểm tra lại nguồn điện,
Nhưng khi nhìn vào chiếc đồng hồ, giờ phút đột ngột dừng lại, chỉ còn là một chiếc kim đứt đoạn, vĩnh viễn không thể di chuyển. Khi Linh quay lại, cô thấy cửa sổ phòng khách bỗng nhiên mở ra. Mặc dù không có gió, một làn gió lạnh thổi qua, cuốn theo một mùi tanh nồng nặc như mùi xác chết. Linh nhìn thấy một bóng đen đứng lấp ló ngoài cửa sổ. Đó là hình dáng một người phụ nữ, nhưng không phải là hình dáng của người sống. Bóng ma đứng lặng lẽ nhìn vào nhà, mắt đỏ rực, như đang chờ đợi. Chân tay Linh run rẩy, cô quay lưng lại. Nhưng tiếng bước chân nhẹ nhàng vang lên sau lưng, không phải của ai khác, mà chính là bước chân của người phụ nữ đó. Linh quay lại và lần này cô thấy một hình ảnh ghê rợn hơn bao giờ hết. Người phụ nữ ấy đứng ngay trước mặt cô, tay đầy máu và da thịt bốc mùi thối rữa. Linh cố gắng lùi lại, nhưng bóng ma tiến tới gần hơn, khuôn mặt tái nhợt, rỗng tuếch và miệng nhếch lên cười. Xác không vẹn, hóa quỷ. Lời thì thầm lại vang lên, và Linh cảm thấy tay mình bị siết chặt, như thể bị một sức mạnh vô hình kìm giữ. Cô không còn lựa chọn nào khác. Linh vội vã lao ra khỏi nhà, nhưng bóng ma đó vẫn theo sát cô, không bao giờ buông tha. Cô biết, một khi đã bị bóng ma này lựa chọn, sẽ không có lối thoát. Linh đã bỏ trốn khỏi ngôi nhà, nhưng bóng ma đó vẫn không tha cho cô. Mỗi đêm khi cô nhắm mắt, mọi thứ lại trở về. Cơn ác mộng không dứt, những tiếng thì thầm và hình ảnh người phụ nữ đó cứ hiện lên trong những giấc mơ. Nhưng lần này, những hiện tượng kỳ lạ không chỉ xảy ra khi cô ngủ. Một buổi sáng, khi Linh đang chuẩn bị bữa sáng trong nhà bếp, cô nghe thấy tiếng cười khe khẽ vang lên từ một góc tối trong căn nhà. Lúc đầu, cô nghĩ đó là tiếng của mình do căng thẳng quá mức, nhưng tiếng cười càng lúc càng rõ ràng và kỳ quái. Linh đứng dậy, đi qua những phòng khác trong nhà, nhưng không tìm thấy ai. Cảm giác lạnh lẽo bao trùm căn phòng. Cô quay lại bếp và đột ngột, một chiếc cốc thủy tinh trên bàn bỗng nhiên vỡ vụn. Linh run rẩy, ánh sáng trong nhà bắt đầu nhấp nháy liên tục như thể điện bị hư hỏng. Cô bước vào phòng khách, nơi mà trước đây cô đã thấy bóng ma, nhưng bây giờ lại có một hiện tượng kỳ lạ khác. Những bức tranh treo trên tường bắt đầu chuyển động, lắc lư như thể có một sức mạnh vô hình đang tác động. Đặc biệt, bức tranh của người phụ nữ. Lần này, miệng cô ta không còn cười mà chuyển thành một người nham nhở, đôi mắt đỏ lừ đầy thù hận. Linh nhìn quanh và trong một khoảnh khắc, căn phòng trở nên tối om, mọi vật dường như bị đóng băng. Đột ngột, cô cảm nhận một bàn tay lạnh ngắt chạm vào vai mình. Linh quay lại, nhưng không thấy ai, chỉ còn một hơi thở lạnh buốt phả vào cổ cô. Tim Linh đập mạnh, và khi cô quay lại lần nữa, bóng ma của người phụ nữ đó đứng ngay trước mặt, gần như không thể phân biệt được đâu là người sống, đâu là hồn ma. Xác không vẹn, hóa quỷ. Lời cảnh báo cuối cùng lại vang lên trong đầu Linh, nhưng lần này nó không chỉ là một lời thì thầm. Giọng nói đó dường như vang vọng từ khắp mọi hướng, xâm chiếm tâm trí cô, khiến Linh cảm thấy như bị kéo vào một cơn ác mộng vĩnh viễn. Cô hiểu rằng, dù có trốn chạy thế nào, bóng ma này vẫn luôn ở đó, đợi chờ, không bao giờ buông tha. Linh không thể chịu đựng thêm nữa. Bóng ma người phụ nữ ấy đã ám ảnh cô suốt bao ngày tháng. Dù đã bỏ trốn khỏi ngôi nhà cũ, cô không thể dứt ra khỏi lời nguyền khủng khiếp. Mỗi ngày trôi qua, các hiện tượng tâm linh ngày càng trở nên dữ dội hơn, như thể linh hồn ấy đang muốn cô phải trả giá cho sự tò mò của mình. Một buổi chiều, khi Linh ngồi trong quán cà phê vắng, cô cảm thấy một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai. Linh quay lại nhưng không thấy ai, chỉ có không khí lạnh toát. Cảm giác như có ai đó đang đứng ngay phía sau cô, thở đều và âm thanh của những bước chân vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Cô vội vã rời khỏi quán, tim đập loạn nhịp. Nhưng một lần nữa, bóng ma vẫn bám theo. Kể từ ngày đó, mỗi lần Linh đi ra ngoài, cô luôn cảm thấy có ai đó theo dõi. Một buổi tối, khi Linh lái xe về nhà, đột nhiên chiếc gương chiếu hậu của xe mở đi, một hình bóng mờ ảo hiện lên trong đó. Linh không thể nhìn rõ mặt, nhưng bóng dáng đó cứ vươn tới gần, đôi mắt đỏ rực lấp lánh như ngọn lửa. Tim cô thắt lại, và chỉ khi cô vội vàng quay đầu lại nhìn phía sau, bóng ma mới biến mất. Sáng hôm sau, Linh thức dậy và thấy một tấm gương nhỏ nằm trên bàn cạnh giường. Đó là chiếc gương mà cô đã từng thấy trong ngôi nhà cũ. Chỉ có điều, lúc này, chiếc gương không phản chiếu khuôn mặt cô, mà là một hình bóng mờ nhạt, một người phụ nữ đang đứng ngay phía sau cô. Ánh mắt người phụ nữ ấy trống rỗng, đôi môi cô ta mấp máy như đang thì thầm một câu gì đó. Xác không vẹn, hóa quỷ. Giọng nói đó vang lên trong không gian. Linh bàng hoàng, không thể cử động.
Chiếc gương bỗng nhiên vỡ tan, để lại một mảnh thủy tinh vỡ vụn, và ngay lập tức một làn gió lạnh thổi qua, cuốn theo hơi thở lạnh ngắt của hồn ma. Linh không còn lựa chọn nào khác. Cô hiểu rằng dù có chạy trốn đến đâu, bóng ma đó sẽ không bao giờ để cô yên. Cô đã bị cuốn vào một vòng xoáy không lối thoát, nơi mà hồn ma của người phụ nữ ấy sẽ mãi mãi theo đuổi cô, cho đến khi cô trả giá cho sự tò mò đã mở ra lời nguyền này. Linh không còn biết mình đang sống hay đã chết. Mỗi ngày bóng ma của người phụ nữ lại đến gần hơn. Những hiện tượng kỳ lạ không ngừng tiếp diễn, dường như muốn ép cô vào một sự thật khủng khiếp mà không thể chối bỏ. Một buổi tối, khi Linh đang ngồi trong phòng khách, đột nhiên những bóng đèn trong nhà lại vụt tắt. Cả không gian chìm vào bóng tối dày đặc. Linh đứng dậy, lúng túng mò mẫm tìm công tắc. Nhưng rồi cô cảm thấy một hơi thở lạnh ngắt thổi vào gáy. Quay lại, cô không thấy ai. Nhưng những bóng đen lờ mờ cứ lờn vờn quanh mình, như thể có hàng nghìn đôi mắt vô hình đang theo dõi. Linh hốt hoảng, vội vàng bật điện lại, nhưng ánh sáng không lên ngay lập tức. Cô cảm nhận được một thứ gì đó trong không khí. Một sự hiện diện vô hình đang bao trùm khắp căn nhà. Đột ngột, chiếc gương trên tường bắt đầu rung chuyển. Linh nhìn vào gương và lần này cô thấy một cảnh tượng không thể tin được. Hình ảnh người phụ nữ trong gương không còn là một hình bóng mờ nhạt nữa. Cô ta đứng đó, ngay trong gương, với bộ mặt biến dạng, đầy vết sẹo và những khối thịt cháy đen, như thể cô ta vừa trở về từ cõi chết. Bóng ma trong gương chậm rãi mấp máy đôi môi, mặc dù không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Nhưng Linh nghe rõ mồn một câu nói ghê rợn. Đừng nghĩ rằng trốn thoát là giải pháp, tất cả chỉ là bắt đầu. Và ngay lúc đó, chiếc gương vỡ vụn thành hàng nghìn mảnh. Mỗi mảnh đều phản chiếu một hình ảnh khác nhau của người phụ nữ đó, khiến Linh cảm giác như bị bao vây trong một mê cung của chính mình. Mỗi mảnh kính đều có đôi mắt đỏ lừ của bóng ma, đầy thù hận, như đang nhìn thấu tâm can cô. Tim Linh đập mạnh, cô cảm thấy không gian như dần thu hẹp lại. Những bức tường xung quanh như đang siết chặt lấy cô. Một tiếng thét chói tai vang lên trong đầu cô, và rồi mọi thứ đột ngột im bặt. Linh biết rằng bóng ma đã bước vào thế giới thực. Không còn là những ảo ảnh nữa, mà là một ác quỷ thực sự đang sống trong cơ thể cô. Cô chỉ có thể cảm nhận sự lạnh lẽo ngấm vào từng tế bào trong cơ thể mình, như thể linh hồn cô đã bị chiếm đoạt. Linh đã không thể dừng lại được nữa. Sau những ngày dài chạy trốn, cô cảm thấy mình sắp bị cuốn vào một thế giới khác, nơi không có lối thoát. Những hiện tượng kỳ lạ ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Và bóng ma của người phụ nữ ấy không chỉ ám ảnh cô qua giấc mơ nữa, mà giờ đây đã xâm nhập vào cả cuộc sống thực. Một buổi tối, khi Linh trở về nhà sau một ngày dài làm việc, cô cảm thấy không gian trong nhà khác thường. Mọi thứ yên tĩnh đến mức không thể chịu nổi. Cửa sổ đóng chặt, nhưng không khí trong phòng ngột ngạt, và mọi vật trong căn phòng đều có cảm giác như đang bị nhìn chằm chằm. Bất ngờ, một tiếng động nhẹ vang lên từ phía sau. Linh quay lại và nhìn thấy một bóng đen thấp thoáng trong góc phòng. Bóng ma của người phụ nữ ấy đứng đó, không di chuyển, chỉ nhìn Linh bằng đôi mắt đỏ ngầu đầy thù hận. Tuy nhiên lần này, điều khiến Linh rùng mình hơn là những tiếng thì thầm vang lên khắp phòng. Những âm thanh như từ sâu trong lòng đất, như thể có hàng nghìn linh hồn đang gọi tên cô. Khi Linh tiến lại gần, cô cảm nhận được một hơi thở lạnh lẽo phả vào gáy, và bỗng nhiên, một cơn gió mạnh cuốn qua phòng, làm tất cả đồ đạc trong nhà vỡ vụn. Những chiếc ghế, bàn, tủ đều tự động di chuyển như bị điều khiển bởi một sức mạnh vô hình. Linh vội vàng chạy vào phòng ngủ, nhưng khi mở cửa, cô thấy chiếc giường của mình đã biến thành một biển máu đỏ tươi, bốc lên mùi tanh nồng nặc. Xác không vẹn, hóa quỷ. Giọng nói lạnh lẽo đó lại vang lên, lần này rõ ràng hơn bao giờ hết. Linh quay lại nhìn và không thể tin vào mắt mình. Bóng ma không còn là một hình ảnh mờ nhạt, mà giờ đây, nó là một con quái vật khổng lồ, với những bộ phận cơ thể giữa nát, những đôi mắt đỏ rực chiếu vào cô như muốn nuốt chửng. Với mỗi bước tiến, Linh cảm nhận được sức mạnh của nó đang lan rộng, nuốt chửng không gian xung quanh. Cô không thể thở được nữa, như thể không khí đã bị cắt đứt. Linh chỉ kịp nghe thấy một câu cuối cùng trước khi tất cả chìm vào bóng tối. Nếu không chạy, ngươi sẽ là của ta mãi mãi. Linh hiểu rằng cô đã quá muộn để thoát khỏi lời nguyền, và giờ đây, linh hồn cô sẽ mãi mãi bị giam cầm cùng với bóng ma đó trong một thế giới u ám, không lối thoát. Linh không thể nào cử động được nữa. Mọi thứ xung quanh cô đã trở thành một cơn ác mộng không lối thoát.
Sau những lời đe dọa cuối cùng, cô cảm thấy một luồng sức mạnh kỳ bí chiếm lấy cơ thể mình. Cảm giác đau đớn không ngừng lan tỏa từ tim đến từng ngón tay, như thể có ai đó đang rút lấy linh hồn cô. Bóng ma của người phụ nữ giờ đây đã trở thành một hình thù quái dị, tiến gần hơn từng bước một. Đôi mắt đỏ ngầu như ngọn lửa, miệng nhếch lên nở nụ cười ám ảnh. Linh nhìn vào gương và lần này một cảnh tượng rùng rợn hiện ra. Trong chiếc gương không phải là cô mà là bóng ma, dường như nó đã hoàn toàn thay thế linh hồn của cô. Tiếng cười khẽ vang lên từ phía sau, nhưng không phải của người phụ nữ. Giọng nói này lạnh lẽo, khàn đặc như thể phát ra từ dưới đất. Ngươi không thể trốn thoát Linh, ngươi đã là của ta. Bất ngờ, những bức tranh trên tường bắt đầu chuyển động, những hình ảnh ma quái xuất hiện trong từng khung hình. Một bóng người mặc áo tang với khuôn mặt trắng bệch từ từ bước ra từ trong bức tranh, đôi mắt sáng đỏ ngầu như máu. Linh lùi lại, nhưng chỉ thấy bức tường phía sau mình bỗng nhiên nứt ra một khe hở đen ngòm. Từ đó, những hình bóng mờ nhạt bắt đầu chui ra, từng linh hồn vương vấn trong cõi u minh. Họ thầm thì gọi tên Linh, như thể muốn kéo cô vào bóng tối vĩnh viễn. Một cơn gió lạnh lẽo thổi qua, chiếc cửa sổ tự động mở ra. Dù không có gió, Linh cảm nhận được một hơi thở lạnh buốt đang lướt qua làn da mình. Cô quay lại và thấy một bóng người mờ nhạt xuất hiện trong căn phòng. Đôi tay của nó duỗi dài như muốn bắt lấy cô. Trong khoảnh khắc, Linh nhận ra đó không phải là bóng ma của người phụ nữ nữa, mà là những linh hồn đang vây quanh cô, những linh hồn của những người đã chết vì lời nguyền đó. Đúng lúc đó, mọi thứ bỗng trở nên im bặt và bóng ma với đôi mắt đỏ rực xuất hiện ngay trước mặt Linh. Lần này nó không nói gì, chỉ mỉm cười khinh bỉ. Linh cảm nhận được sức mạnh từ bóng ma ấy, dường như đang dần lấn át toàn bộ cơ thể và linh hồn cô. Cô đã không thể chống lại được nữa, lời nguyền không thể tháo gỡ, và trong bóng tối vô tận đó, Linh chỉ còn lại tiếng thở dài của những linh hồn bị giam cầm mãi mãi. Linh đã gần như không còn nhận thức được sự tồn tại của mình. Căn phòng quanh cô giờ đây không còn là một không gian thực, mà là một khoảng trống mịt mù, đầy bóng tối. Linh cảm thấy như mình đang bị kéo vào một hố sâu, nơi không có ánh sáng, không có thời gian, chỉ còn lại nỗi sợ hãi dày vò. Ngay lúc đó, một hiện tượng kỳ lạ xuất hiện. Một ánh sáng mờ nhạt chiếu rọi từ trong sâu thẳm căn phòng, và từ ánh sáng đó, những hình bóng mơ hồ bắt đầu hình thành. Ban đầu chỉ là những vệt sáng mờ, nhưng dần dần chúng rõ ràng hơn, tạo thành hình người, những người mà Linh không nhận ra. Mỗi hình bóng đều có khuôn mặt thâm tím, đầy những vết thương, mắt trắng dã, không có thần thái. Tiếng thì thầm vang lên từ những linh hồn đó, những lời nói không rõ ràng nhưng lại đầy đau đớn. Linh, cứu chúng ta. Họ kêu lên, như thể muốn nhờ cô làm một điều gì đó. Những bóng ma này không phải là của người phụ nữ, nhưng mỗi linh hồn đều dính chặt vào không gian này, giống như những hồn ma bị bỏ lại trong một cõi vĩnh viễn. Trong giây phút đó, Linh chợt nhận ra một điều kinh hoàng. Những linh hồn này chính là những người đã từng bị ám bởi bóng ma kia, những người đã chết dưới tay lời nguyền. Họ không thể siêu thoát, mãi mãi bị giam cầm trong bóng tối. Những linh hồn ấy đã cầu xin cô giải thoát cho họ, nhưng Linh không biết làm cách nào. Bóng ma người phụ nữ lại xuất hiện, lần này đứng ở giữa những linh hồn đang vây quanh cô. Mắt của nó đỏ ngầu, đầy oán thù, nhưng không còn những nụ cười ma quái nữa. Thay vào đó là một cái nhìn như muốn chiếm lấy mọi thứ trong cô. Đột nhiên, Linh cảm nhận được một lực hút mạnh mẽ, như thể linh hồn cô đang bị kéo ra khỏi cơ thể. Đã đến lúc, bóng ma thì thầm, ngươi sẽ không thể thoát được nữa. Từng cơn gió lạnh thổi qua, cuốn theo những linh hồn đang kêu gào, và rồi mọi thứ chìm vào bóng tối. Linh không còn cảm nhận được gì ngoài sự đau đớn, như thể cô đã bị đẩy vào một cõi khác, nơi không có lối về, không có sự sống hay cái chết, chỉ có nỗi đau bất tận. Linh đã trở thành một phần của lời nguyền, không thể thoát khỏi những linh hồn đó, không thể giải thoát cho chính mình. Linh đã bị kéo vào một thế giới không thể tưởng tượng nổi, nơi không còn sự phân biệt giữa thực và ảo. Cô không còn cảm nhận được thân thể mình nữa, như thể linh hồn đã hoàn toàn rời khỏi cơ thể. Cả không gian xung quanh cô trở nên mờ mịt, đầy những đám xương đen đặc quánh, cuốn lấy cô vào một cơn ác mộng vô tận. Nhưng rồi, một tiếng động kỳ lạ vang lên từ trong bóng tối, khiến Linh giật mình. Đó là tiếng của những bước chân nặng nề, vang lên mỗi lúc một gần. Một bóng đen lướt qua trong màn sương, thấp thoáng những hình thù kỳ dị.
Khi Linh quay lại, cô thấy một bóng người khổng lồ bước ra từ trong làn khói. Khuôn mặt của nó không rõ ràng, chỉ có đôi mắt sáng rực, giống như hai ngọn lửa đang cháy. Bóng ma không nói gì, nhưng từ đôi mắt ấy, Linh cảm nhận được một sức mạnh đầy ám ảnh. Đó không phải là bóng ma của người phụ nữ nữa, mà là một thực thể hoàn toàn khác, một linh hồn mạnh mẽ hơn, khủng khiếp hơn. Nó không còn có hình dáng rõ ràng, mà là một thể ma quái mờ mịt, không có thân thể cố định. Nó di chuyển như một dòng nước đen đặc, tràn ngập mọi ngóc ngách của không gian, khiến Linh không thể nhìn thấy lối thoát. Và rồi, một tiếng gào vang lên, giống như từ sâu trong lòng đất. Linh cảm nhận được sự rung chuyển mạnh mẽ dưới chân mình, như thể mặt đất đang sụp đổ. Cảm giác lạnh lẽo và nặng nề bao trùm cơ thể cô, dường như từng mảnh linh hồn đang bị kéo dần xuống sâu vào một vực thẳm vô tận. Nhưng điều khiến Linh sợ hãi hơn cả là tiếng cười ghê rợn, vang lên trong không gian tĩnh lặng. Đó không phải là tiếng cười của người phụ nữ nữa, mà là một tiếng cười của vô vàn linh hồn, tất cả chúng đang cười chế giễu cô. Những linh hồn này không phải những người đã chết trước đây, mà là những người mới bị cuốn vào lời nguyền. Họ đang trở thành một phần của bóng ma, bị vây hãm trong không gian này, không bao giờ có thể siêu thoát. Linh cố gắng bước đi, nhưng mỗi bước đi lại cảm thấy nặng nề, như thể có hàng nghìn linh hồn đang níu kéo cô lại. Cô không thể thoát khỏi thế giới này, không thể dứt ra khỏi sự bao vây của bóng ma và những linh hồn đã mất. Mỗi bước cô đi là một bước tiến gần hơn đến sự hủy diệt. Và rồi, bóng tối bao phủ lấy Linh, mọi thứ xung quanh cô trở nên tĩnh lặng. Cô đã bị cuốn vào một vũng xoáy của linh hồn, nơi không có hồi kết, nơi mà bóng ma sẽ luôn tồn tại, mãi mãi giam cầm linh hồn cô trong cơn ác mộng không lối thoát. Linh đã rơi vào một cơn mê không dứt, nơi không còn sự phân biệt giữa thực tại và ảo giác. Mọi thứ xung quanh cô trở nên mờ mịt, một không gian vô hình như đang nuốt chửng mọi thứ. Đất dưới chân cô không còn vững chắc nữa, cảm giác như cô đang lơ lửng trong một không gian hư vô. Đột nhiên, một làn gió lạnh lẽo thổi qua, mang theo một thứ mùi tanh nồng. Linh quay lại và thấy một bóng dáng khác xuất hiện trong làn sương mờ. Đó là một hình thù kỳ dị, giống như một con quái vật khổng lồ, cơ thể vặn vẹo, bốc mùi hôi thối, như thể đã chết lâu ngày. Những cái vòi dài, nhầy nhụa, vươn ra như muốn kéo cô vào trong. Đôi mắt của nó là những cái hố đen ngòm, không đáy, đầy oán hận. Linh cảm thấy mình không thể cử động được nữa. Mọi cơ thể của cô như bị đóng băng, không thể thở được. Âm thanh từ những cái vòi của con quái vật vọng đến, như tiếng thở dài của hàng nghìn linh hồn bị vùi lấp, đang cầu cứu. Nhưng điều đáng sợ hơn là một ánh sáng mờ nhạt đột ngột xuất hiện. Linh không biết đó là cái gì, nhưng từ ánh sáng đó, những bóng hình mơ hồ dần hiện ra. Đó là những linh hồn của những người đã chết dưới lời nguyền, những người mà Linh đã gặp trong suốt cuộc hành trình này. Họ không còn là những hồn ma đơn lẻ, mà đã bị hút vào một sức mạnh vô hình, hòa quyện với nhau thành một khối quái dị, lôi kéo nhau vào bóng tối. Từ trong đám sương đen, một tiếng thì thầm vang lên, như thể đến từ sâu thẳm trong lòng đất. Không ai có thể thoát khỏi lời nguyền này, các ngươi đã bị kết nối, sẽ vĩnh viễn là một phần của bóng tối. Linh cảm thấy một sự lạnh lẽo tột cùng, như thể linh hồn cô đang bị kéo ra khỏi cơ thể. Những linh hồn đã chết đang vươn tay về phía cô, như muốn kéo cô vào trong thế giới tối tăm vô tận của họ. Linh không thể thở nổi nữa, và rồi, từ sâu trong tim, cô cảm nhận được một sự chôn vùi hoàn toàn. Mọi sự đau đớn, mọi hình ảnh, mọi tiếng gọi đều biến mất, để lại một khoảng không yên tĩnh lạ kỳ. Chỉ còn lại bóng tối bao trùm, và Linh biết cô đã trở thành một phần của lời nguyền, mãi mãi bị giam cầm trong cõi âm, không còn lối thoát. Linh cảm thấy linh hồn mình đang trôi dạt, không còn cảm giác về thân thể hay không gian. Mọi thứ quanh cô trở nên mờ nhạt, không rõ ràng. Tuy nhiên, từ sâu trong bóng tối, một âm thanh quen thuộc vọng lại, như một lời gọi. Lần này, không phải những linh hồn đã chết dưới lời nguyền, mà là một tiếng gọi từ một nguồn năng lượng khác, mạnh mẽ hơn và đầy quyền lực. Cô quay lại và thấy một hình bóng quen thuộc xuất hiện từ bóng tối. Đó là một người đàn ông, thân hình cao lớn, khuôn mặt không rõ ràng, nhưng đôi mắt sáng như lửa. Giọng nói của anh ta vang lên trong không gian tĩnh mịch, lạnh lùng nhưng cũng đầy uy nghi. Ngươi không phải là người đầu tiên. Những ai bị bóng tối chiếm hữu sẽ tìm thấy ánh sáng, nhưng không phải ai cũng có thể sống sót. Bóng hình ấy dường như bước ra từ một cánh cổng không gian,
tỏa ra một sức mạnh khủng khiếp. Anh ta không phải là linh hồn bình thường, mà là một sinh vật cổ xưa, mang trong mình sức mạnh từ thế giới bên kia, từ những thế lực mà Linh không thể hiểu được. Bàn tay anh ta vươn ra chạm nhẹ vào không khí, và ngay lập tức, từng mảng không gian xung quanh cô bắt đầu thay đổi. Đất dưới chân Linh bỗng vỡ ra, và một cảnh tượng kinh hoàng hiện lên. Cả một vùng đất khô cằn, đầy những nấm mồ cũ, những bóng ma lởn vởn quanh. Những linh hồn trong những ngôi mộ ấy không phải là những linh hồn bị mắc kẹt trong lời nguyền, mà là những linh hồn đã được giải thoát, nhưng họ không thể rời khỏi nơi này, nơi mà sức mạnh của người đàn ông kia chi phối. Bóng hình ấy lại lên tiếng. Giọng nói của anh ta giờ đây mang theo một âm hưởng rùng rợn, như thể đang cảnh báo Linh. Ngươi đang đứng trên bờ vực của sự diệt vong. Những linh hồn này đã từng tìm cách thoát khỏi sự chi phối của bóng tối, nhưng không ai có thể thật sự tự do. Mặc dù linh hồn Linh cảm thấy bất lực và tuyệt vọng, nhưng cô vẫn cảm nhận được một tia hy vọng lạ kỳ từ ánh sáng kỳ lạ của người đàn ông ấy. Có thể đó là sự giải thoát, nhưng nó cũng có thể là cái kết cuối cùng cho linh hồn cô. Đúng lúc đó, Linh cảm thấy một sức mạnh mạnh mẽ từ sâu trong lòng mình bùng lên. Một tiếng thét từ trong cơ thể cô vang lên, chói tai như để phá vỡ những xiềng xích vô hình. Tuy nhiên, tiếng cười lạnh lẽo của bóng ma lại vang lên, khiến tất cả hy vọng ấy dường như tan biến. Cuối cùng, một tiếng nổ lớn vang lên và mọi thứ xung quanh Linh trở nên im lặng. Cô không thể hiểu rõ chuyện gì vừa xảy ra, nhưng cảm giác tuyệt vọng lại tràn ngập. Cô biết, trong bóng tối này, không có ai có thể cứu được cô nữa. Khi Linh tưởng chừng như đã hoàn toàn mất đi hy vọng, một ánh sáng chói lòa đột ngột bùng lên trong không gian u ám. Ban đầu cô chỉ nghĩ đó là một ảo ảnh, nhưng càng nhìn vào ánh sáng càng mạnh mẽ, dường như có một sức mạnh siêu nhiên đang dần xé toạc bóng tối. Ánh sáng ấy không phải là một vật thể cố định, mà là một cơn gió nhẹ nhàng, thổi qua mỗi ngóc ngách trong không gian đầy chết chóc. Linh cảm nhận được một luồng khí ấm áp từ đó, như thể sự sống đang trở lại, nhưng sự sống đó lại có một cảm giác lạ kỳ, không phải từ thế giới hiện thực. Ngay lúc đó, những linh hồn mà cô từng gặp trong suốt hành trình này bắt đầu hiện ra một lần nữa. Nhưng lần này, họ không còn mang khuôn mặt thê lương, đầy oán hận như trước. Những linh hồn này dường như được ánh sáng chạm vào, thay đổi hình dáng, có những ánh mắt sáng rõ, như thể họ đã tìm thấy một chút an yên trong cõi u minh. Nhưng điều kỳ lạ nhất là ánh sáng đó lại phát ra từ chính cơ thể của họ, không phải từ một nguồn bên ngoài. Một linh hồn trong số đó là một người phụ nữ mà Linh từng gặp, đã mở mắt và nhìn cô với một ánh mắt đầy lòng biết ơn. Ngươi đã đến kịp lúc, Linh, người phụ nữ nói, giọng nói nhẹ nhàng nhưng lại đầy quyền lực. Sự xuất hiện của ngươi là dấu hiệu của một sự thay đổi. Ngươi sẽ không phải đối mặt với sự tuyệt vọng mãi mãi. Từ sâu trong ánh sáng đó, một cánh cửa dần hiện ra, giống như một lối thoát. Linh cảm thấy một lực kéo kỳ lạ, như thể mọi linh hồn đều đang hướng về phía cánh cửa ấy. Những linh hồn đã từng bị mắc kẹt trong bóng tối giờ đây đang tìm cách siêu thoát. Và Linh có thể cảm nhận được một sự liên kết kỳ diệu giữa cô và họ. Nhưng bóng ma của người đàn ông vẫn không chịu buông tha. Một tiếng cười gằn vang lên từ trong bóng tối, và ngay lập tức, không gian xung quanh Linh lại bị cuốn vào một cơn bão dữ dội. Những bóng ma quay cuồng, những linh hồn lại bị nuốt chửng vào bóng tối. Ngươi không thể rời đi, bóng ma nói, giọng vang vọng như một cơn sóng. Đây là kết cục cuối cùng cho những kẻ cố gắng chống lại định mệnh. Ánh sáng từ những linh hồn vẫn mạnh mẽ, nhưng Linh cảm nhận được rằng không có gì là chắc chắn trong thế giới này. Cô không biết liệu mình có thể vượt qua cơn bão của bóng ma, hay cuối cùng cô sẽ bị kéo vào bóng tối vĩnh viễn. Nhưng cô vẫn quyết định bước tới, hy vọng tìm được lối thoát, dù biết rằng đó có thể là chuyến đi cuối cùng của mình. Ánh sáng từ những linh hồn vẫn tiếp tục bùng lên mạnh mẽ, nhưng Linh cảm nhận rằng bóng tối không bao giờ rời bỏ. Những tiếng thì thầm, những tiếng cười ma quái vẫn vang vọng khắp không gian, như một lời cảnh báo về sự không thể thoát khỏi. Mặc dù có ánh sáng lấp lánh từ những linh hồn quanh cô, nhưng một sức mạnh vô hình vẫn đang kéo Linh xuống, như thể bóng tối đang dần lấy đi tất cả hy vọng cuối cùng của cô. Đột nhiên, một hiện tượng lạ xuất hiện trước mắt Linh. Một hình bóng vô hình từ sâu trong không gian bắt đầu trồi lên. Nó không phải là bóng ma, mà là một linh hồn không rõ ràng, như một đám khói đen chuyển động và uốn lượn trong không khí.
Linh cảm nhận được một sự đe dọa vô hình từ nó, và sự lạnh lẽo từ linh hồn này tỏa ra một sức mạnh khủng khiếp. Linh nhìn vào, và những hình ảnh kỳ lạ bắt đầu hiện ra từ trong lớp khói đen đó. Cô thấy những cảnh tượng mà cô chưa bao giờ chứng kiến trước đây. Những linh hồn bị mắc kẹt trong vô tận, không còn khả năng siêu thoát, đang chao đảo trong những lớp sương mù dày đặc. Cảnh tượng ấy không phải là thứ mà một người còn sống có thể chịu đựng, như thể thời gian và không gian đã bị phá vỡ, tạo ra một cơn ác mộng không điểm dừng. Tiếng thì thầm ấy lại vang lên, lần này là một lời nói đầy nguyền rủa. Ngươi không phải là người đầu tiên, và cũng sẽ không phải là người cuối cùng. Những linh hồn này sẽ không bao giờ được siêu thoát. Khi Linh nhìn vào hình bóng đen, cô nhận ra rằng đó không phải là một linh hồn đơn lẻ. Đó là một thực thể, một con quái vật từ cõi âm, được sinh ra từ sự đau khổ và tuyệt vọng của những linh hồn bị bỏ lại. Những sinh vật này không thể chết, cũng không thể sống. Họ bị vùi trong bóng tối vĩnh viễn, không có hy vọng, chỉ còn sự tăm tối. Linh cảm thấy mình như đang bị cuốn vào vòng xoáy của sự tuyệt vọng. Cô không thể thở, không thể di chuyển, và chỉ có thể đứng yên trong sự tĩnh lặng đáng sợ. Thực thể đen kia tiến lại gần, và những tiếng thở dài của nó dường như muốn nuốt chửng cô vào trong bóng tối vĩnh viễn. Một lần nữa, tiếng cười gằn vang lên, lần này đầy khinh bỉ và oán hận. Không ai có thể thoát khỏi ta, nó nói, giọng vang vọng trong không gian, như xé nát tâm trí Linh. Trong khoảnh khắc đó, Linh cảm nhận được rằng mình đang bị giam cầm không chỉ trong thể xác mà còn trong linh hồn, bị kéo vào một thế giới mà cô không thể rời bỏ. Nhưng dù vậy, một cảm giác kỳ lạ nhen nhóm trong cô. Sự kiên cường không bao giờ tắt, dù bóng tối có đang nuốt chửng cô. Linh đứng đối mặt với con quái vật từ cõi âm, cảm nhận được sức mạnh đen tối đang bao trùm khắp nơi. Bóng tối không chỉ là một không gian, mà là một thực thể sống, như một sinh vật quái dị, nắm giữ linh hồn của những ai đã mất và nuốt chửng tất cả sự sống. Nhưng giữa cơn bão ấy, Linh lại cảm thấy có một sự thay đổi kỳ lạ trong không khí. Đột nhiên, từ bóng tối mịt mùng, một vầng sáng nhạt xuất hiện, nhẹ nhàng như một làn gió. Linh không thể tin vào mắt mình. Ánh sáng này không phải đến từ những linh hồn quen thuộc hay cánh cửa hư ảo nào, mà là từ một thứ vô hình, tựa như một linh hồn thuần khiết, chưa bị ô nhiễm. Ánh sáng này không làm chói mắt, mà mang lại cảm giác ấm áp và an lành, như thể một sự cứu rỗi đang đến gần. Ánh sáng từ từ hình thành một bóng người. Đó là một người phụ nữ, khuôn mặt dịu dàng, nhưng ánh mắt lại đầy quyết đoán. Linh nhận ra ngay, đó là một linh hồn đã từng xuất hiện trong cõi âm, nhưng không giống những linh hồn khác. Người phụ nữ này có vẻ ngoài rất khác biệt, không bị ám ảnh bởi oán hận hay u sầu. Cô ta mở miệng và nói bằng một giọng nhẹ nhàng, nhưng kiên quyết. Ngươi không phải là một phần của bóng tối này, Linh. Ngươi có quyền chọn con đường của mình. Ngay lập tức, những bóng ma khác bắt đầu rời khỏi Linh. Không còn những hình ảnh mờ mịt, không còn những tiếng thở dài từ cõi u minh nữa. Bóng ma của người phụ nữ tiếp tục nói. Lần này giọng nói như có sức mạnh, vang vọng khắp không gian. Những linh hồn này đã bị mắc kẹt trong vũng lầy của sự sợ hãi và oán hận. Nhưng ngươi, Linh, ngươi có thể giải thoát họ. Bóng tối quanh Linh có phần nhạt đi, và cô cảm nhận được một luồng năng lượng mạnh mẽ từ ánh sáng ấy. Linh cảm thấy như một nút thắt trong trái tim mình được tháo bỏ, và một cảm giác nhẹ nhõm bao trùm cơ thể cô. Cô nhận ra đây là cơ hội duy nhất để thay đổi mọi thứ, không chỉ cho bản thân, cho tất cả những linh hồn bị giam cầm. Linh bước một bước, rồi một bước nữa về phía bóng người phụ nữ. Ánh sáng từ cơ thể cô dần hòa quyện với ánh sáng của người phụ nữ kia, như thể cô đang được tiếp thêm sức mạnh. Nhưng cô cũng biết rằng bóng tối sẽ không dễ dàng bỏ qua. Sự đối đầu vẫn chưa kết thúc, nhưng ít nhất cô đã không còn cô độc trong cuộc chiến này. Ánh sáng mạnh mẽ bùng lên, nhưng bóng tối vẫn bao phủ, như một lời nhắc nhở rằng cuộc chiến này chỉ mới bắt đầu. Linh cảm nhận rõ ràng rằng mình đang đứng giữa một cuộc chiến sinh tử, giữa hai thế lực mạnh mẽ, ánh sáng cứu rỗi và bóng tối đen tối. Ánh sáng từ người phụ nữ kia tiếp tục tỏa ra mạnh mẽ, nhưng bóng tối vẫn bám chặt lấy cô, như thể nó đang cố gắng kéo cô xuống vực sâu hơn. Linh biết rằng mình không thể tiếp tục né tránh, cô phải đối mặt trực diện với bóng tối đang bao trùm. Đột nhiên, một âm thanh kỳ lạ vang lên từ phía sau, giống như một tiếng lạ trong không gian. Đó không phải là tiếng thì thầm của linh hồn hay tiếng cười của bóng ma,
mà là một âm thanh như tiếng xé rách không gian. Linh quay lại, chỉ để chứng kiến một hiện tượng mà cô chưa bao giờ thấy. Mặt đất dưới chân cô bắt đầu rạn nứt, và từ những vết nứt ấy, những ánh sáng ma quái lóe lên. Những vệt sáng đó không giống như ánh sáng bình thường, mà là những tia sáng đỏ rực, ánh lên sự đau đớn và tăm tối, như thể một cánh cổng từ địa ngục đang mở ra. Trong ánh sáng đỏ ấy, Linh nhìn thấy những hình bóng di chuyển, nhưng chúng không phải là linh hồn bình thường. Đó là những sinh vật mà cô chưa từng gặp. Chúng mang hình dạng của những con quái vật với đôi mắt sáng rực, răng nanh sắc nhọn và cơ thể đầy những vết thương. Những sinh vật này không phải là những linh hồn bị mất phương hướng, mà là những quái vật sinh ra từ những nỗi sợ hãi sâu thẳm, từ những nỗi đau không thể xóa nhòa. Chúng bắt đầu lao về phía Linh, nhưng một sức mạnh từ bên trong cô bùng lên, khiến cô không thể lùi bước. Cô cảm nhận được một luồng năng lượng mới, một sức mạnh kỳ lạ mà người phụ nữ kia đã trao cho cô, giờ đây đang thấm vào từng tế bào trong cơ thể cô. Cô không còn chỉ là một linh hồn bị đe dọa, mà là một phần của ánh sáng của sự giải thoát. Ngay khi những sinh vật quái dị lao đến, ánh sáng mạnh mẽ từ cơ thể Linh tỏa ra như một lá chắn bảo vệ. Những tia sáng đỏ của bóng tối bị đẩy lùi, nhưng chúng không dễ dàng từ bỏ. Linh thấy những sinh vật đó chỉ tạm thời rút lui, như thể chúng đang chờ đợi một cơ hội khác để tấn công. Nhưng trong lòng Linh, cô đã biết rằng mình không thể tiếp tục chờ đợi. Giờ đây, cô phải đối mặt với điều duy nhất có thể giải quyết cuộc chiến này. Sức mạnh của chính linh hồn cô, kết hợp với ánh sáng mà người phụ nữ kia đã trao tặng, để đối đầu với bóng tối vĩnh viễn. Linh đứng vững giữa cơn bão bóng tối và ánh sáng, cảm nhận được sự căng thẳng của cuộc chiến sinh tử. Những sinh vật quái dị đã tạm rút lui, nhưng Linh biết chúng không từ bỏ. Cô cảm thấy một sự thay đổi trong không khí, có một thứ gì đó đang sắp xảy ra. Cơn gió lạnh ùa đến từ trong bóng tối, kéo theo một âm thanh kỳ lạ như tiếng xé rách của vải. Đột ngột, một hiện tượng chưa từng thấy xuất hiện trước mắt cô. Cả không gian xung quanh Linh bắt đầu rung chuyển, đất đai dưới chân cô nứt ra, và một luồng ánh sáng xanh biếc chợt lóe lên từ những vết nứt đó, lan rộng ra xung quanh như một cơn lốc xoáy. Ánh sáng này không giống bất kỳ thứ gì cô từng gặp, nó có vẻ huyền bí, vừa đẹp đẽ vừa đáng sợ. Cảm giác lạnh lẽo của nó len lỏi vào từng thớ thịt, như thể nó không chỉ tỏa sáng mà còn nuốt chửng mọi sinh vật sống xung quanh. Ánh sáng xanh đó bắt đầu hình thành một cánh cửa, lớn dần và mở ra như một vết nứt giữa hai thế giới. Cánh cửa không phải là một lối thoát thông thường, mà là một lối dẫn đến một không gian kỳ lạ, mờ ảo. Linh cảm nhận rằng nếu cô bước qua cánh cửa này, cô sẽ không chỉ rời khỏi cõi âm, mà có thể tiến vào một vùng đất nơi không còn ranh giới giữa sự sống và cái chết. Nhưng ngay khi cô định bước tới gần, một bóng tối khổng lồ lại xuất hiện từ sâu trong ánh sáng đó. Một hình bóng cao lớn, không có khuôn mặt rõ ràng, chỉ là một đám sương mù đen kịt và đôi mắt sáng rực đầy oán hận. Đây là lần đầu tiên Linh cảm nhận được sự hiện diện của một thực thể mang năng lực vô cùng lớn từ phía bóng tối. Nó không giống những sinh vật trước đây, mà là một thực thể thực sự, một kẻ thống trị bóng tối, một ác linh có khả năng nuốt chửng bất kỳ ai. Cánh cửa ánh sáng xanh chợt đóng lại trong một tiếng động kinh hoàng, như thể bóng tối đã chiếm lại được quyền kiểm soát. Linh cảm thấy như bị mắc kẹt giữa hai thế giới, không thể thoát ra được. Nhưng trong khoảnh khắc đó, một hiện tượng kỳ lạ khác xảy ra. Những vết thương trên cơ thể Linh bỗng sáng lên, như thể chúng đang hồi phục. Linh cảm nhận một sự kết nối mạnh mẽ giữa bản thân cô và những linh hồn đã giúp cô trong suốt hành trình này. Một lời thì thầm vang lên trong tâm trí cô. Đây là thử thách cuối cùng. Hãy chiến đấu, Linh. Linh hít một hơi dài, chuẩn bị đối mặt với ác linh khổng lồ. Cô biết rằng đây chính là cuộc chiến cuối cùng giữa sự sống và cái chết, giữa ánh sáng và bóng tối. Linh cảm nhận một sức mạnh kỳ lạ từ trong cơ thể mình, như thể một nguồn năng lượng vô hình đang dâng trào. Ánh sáng từ những vết thương trên cơ thể cô vẫn tiếp tục tỏa ra, nhưng lần này nó không chỉ mang tính hồi phục. Nó như một lá chắn, bảo vệ cô khỏi bóng tối khổng lồ đang tiến lại gần. Nhưng khi bóng tối từ ác linh đó đổ về phía Linh, cô thấy không chỉ là một lực lượng đen tối đang ép buộc cô, mà là những cơn sóng âm ẩn chứa hàng ngàn tiếng gào thét của những linh hồn bị giam cầm, những linh hồn bị nuốt chửng và bị vùi lấp trong sự tăm tối không hồi kết. Đột nhiên,
một hiện tượng mới xuất hiện, một tiếng động nhẹ như tiếng sột soạt, rồi một làn sóng lạnh lẽo ào đến từ phía sau Linh. Cô quay lại và thấy những bóng ma trong suốt từ những vết nứt của cánh cửa ánh sáng xanh vẫn đang ngập tràn. Nhưng lần này, chúng không phải là những linh hồn bị xâm lấn bởi bóng tối. Thay vào đó, những bóng ma ấy dường như đang hợp lại, gắn kết với nhau tạo thành một khối ánh sáng đan xen kỳ lạ, giống như một cơn lốc xoáy của những linh hồn trong sự giải thoát. Cảm giác lạnh lẽo tràn ngập xung quanh Linh, nhưng một luồng sức mạnh ấm áp lại từ từ lan tỏa từ những linh hồn ấy. Chúng không còn là những bóng ma yếu ớt, mà là những linh hồn đã từng bị mắc kẹt trong bóng tối, giờ đây tìm lại được sự mạnh mẽ và hy vọng. Ánh sáng từ những linh hồn này bắt đầu lấp đầy không gian, dần dần đẩy lùi bóng tối. Linh nhận ra những linh hồn này không chỉ được giải thoát bởi cô, mà chính cô cũng được tiếp sức từ chúng. Ác linh đen tối dù rất mạnh, nhưng lại không thể chịu đựng được sự kết hợp của những linh hồn đã được giải thoát. Nó bắt đầu quay cuồng, như thể bị kẹt trong một vòng xoáy không lối thoát. Tiếng gào thét của nó vang lên, những âm thanh như muốn phá tan không gian. Nhưng càng gào thét, bóng tối ấy càng yếu đi. Và rồi, ánh sáng từ những linh hồn hòa quyện với ánh sáng bên trong Linh, tạo thành một tia sáng mạnh mẽ, xuyên thủng bóng tối. Cảm giác như một cơn sóng vỡ ra, không gian trở nên tĩnh lặng. Bóng tối hoàn toàn bị xua đuổi, nhưng Linh biết rằng mình chưa thể hoàn toàn thoát khỏi ác mộng này. Những linh hồn còn lại vẫn cần sự giúp đỡ của cô. Nhưng ít nhất, cô đã chiến thắng một trận chiến quan trọng, và con đường phía trước trở nên sáng sủa hơn bao giờ hết. Sau khi bóng tối bị đẩy lùi, Linh cảm nhận một không gian tĩnh lặng chưa từng có. Không có tiếng gió, không có những tiếng gào thét từ cõi âm, chỉ có sự im lặng bao trùm lên mọi thứ, như thể vũ trụ đang dừng lại để chứng kiến một phép lạ. Linh đứng đó, cảm nhận hơi thở của mình. Những vết thương trên cơ thể đã không còn đau đớn nữa. Nhưng cảm giác nhẹ nhõm không kéo dài lâu, bởi cô biết rằng cái giá của chiến thắng này chưa kết thúc. Bất chợt, một hiện tượng kỳ lạ lại xảy ra. Từ dưới đất, một vệt sáng nhấp nháy, như thể ánh sáng lân tinh, chiếu rọi lên những mảnh vụn của cõi âm xung quanh. Ánh sáng này không giống những ánh sáng mà cô đã thấy trước đây, mà lại giống như một linh hồn bị rạn vỡ, vừa sáng vừa tối, một hình ảnh mờ nhạt nhưng đầy mâu thuẫn. Linh không thể giải thích được, nhưng ánh sáng này khiến cô cảm thấy sự bất an, như thể một linh hồn nào đó chưa hoàn toàn rời bỏ cõi âm, vẫn còn vương vấn lại thế giới này. Ánh sáng dần hình thành một bóng hình, giống như một người đàn ông lớn tuổi, khuôn mặt nứt nẻ và đau đớn, đôi mắt mở đục như vừa trải qua 1000 năm. Linh nhận ra đó không phải là một linh hồn thông thường, mà là một bóng ma đã chịu đựng nhiều đau khổ, bị tách ra khỏi thế giới sống một cách tàn nhẫn. Linh bước về phía bóng ma đó, không còn cảm giác sợ hãi, mà là một sự thương cảm sâu sắc. Người đàn ông ấy không nói gì, chỉ nhìn Linh bằng đôi mắt mờ tối, như thể muốn truyền đạt một thông điệp, một cảnh báo. Linh cảm nhận được một lời thì thầm, nhẹ nhàng nhưng đầy thấm thía. Đừng quên những linh hồn chưa được cứu rỗi. Ngay khi lời thì thầm ấy vang lên, bóng ma ấy tan biến vào không khí, để lại một cảm giác nặng nề trong lòng Linh. Cô nhận ra rằng mặc dù cuộc chiến với ác linh đã kết thúc, nhưng vẫn còn rất nhiều linh hồn chưa được giải thoát. Một cảm giác nặng trĩu xâm chiếm tâm trí Linh. Cô không thể dừng lại, vì sứ mệnh của mình còn chưa hoàn thành. Và ngay khi đó, một luồng gió lạnh lại ùa đến từ cõi âm, như một lời nhắc nhở rằng hành trình của cô chưa kết thúc. Cô quay lại, lòng đầy quyết tâm, bước tiếp vào thế giới mờ ảo trước mắt, nơi vẫn còn những linh hồn cần cô giải thoát. Linh tiếp tục bước đi trong không gian mờ ảo, nơi ánh sáng và bóng tối giao thoa. Cảm giác nặng nề vẫn bao trùm, nhưng giờ đây cô không còn cảm thấy đơn độc. Những linh hồn đã được giải thoát trước đó, mặc dù không còn hiện diện, nhưng lại tạo thành một lớp bảo vệ vô hình quanh cô. Linh biết rằng họ đang tiếp sức cho cô, giúp cô tiếp tục hành trình tìm kiếm sự cứu rỗi cho những linh hồn còn lại. Bỗng, một ánh sáng chói lọi lóe lên phía trước, làm sáng bừng cả không gian. Linh dừng lại, đôi mắt không thể rời khỏi luồng sáng ấy. Nhưng điều khiến cô kinh ngạc không phải chỉ là ánh sáng, mà là hình dáng của nó. Ánh sáng không phải là một nguồn sáng bình thường, mà là một hình bóng khổng lồ, giống như một linh hồn cổ xưa, hình thể nửa người nửa ánh sáng. Gương mặt không rõ ràng nhưng ánh lên vẻ u sầu và khổ đau.
Linh cảm nhận được một sự quen thuộc trong bóng hình ấy, như thể nó có liên quan đến bản thân cô. Khi tiến lại gần, hình bóng đó dường như bắt đầu biến đổi, trở thành một người phụ nữ với mái tóc dài, uốn cong như những làn sóng. Cô ta mở miệng, nhưng không có âm thanh nào thoát ra. Thay vào đó, một làn sóng rung động mạnh mẽ xuyên qua không gian, truyền tới Linh một cảm giác lạnh buốt tận sâu trong lòng. Cái lạnh ấy không phải đến từ không khí, mà từ một thứ cảm giác rất đặc biệt, nỗi sợ hãi. Ánh sáng từ người phụ nữ ấy dần mờ đi, chỉ còn lại một bóng hình mờ nhạt, giống như một vệt khói u ám. Linh cảm nhận một lời thì thầm vọng tới từ cõi âm. Mọi linh hồn đều có quá khứ, và quá khứ không thể xóa nhòa. Đột nhiên, từ giữa khoảng không, một đám sương mù dày đặc bao quanh Linh. Những bóng ma trong sương mù không rõ hình dáng, nhưng chúng di chuyển nhanh như thể muốn tiếp cận cô. Linh cảm thấy chúng đang xâm chiếm không gian của mình, và những lời thì thầm lại vang lên. Lần này như một cơn gió lạnh lướt qua, khiến cô cảm thấy ngột ngạt. Những linh hồn chưa được cứu sẽ tìm đến ngươi, không bao giờ buông tha. Sự hiện diện này không chỉ là một hiện tượng tâm linh bình thường. Linh cảm thấy như cõi âm đã mở ra một cánh cửa khác, nơi mọi linh hồn chưa được giải thoát đều đang gọi tên cô. Cảm giác này giống như một lời cảnh báo. Cô không thể trốn tránh nữa. Cuộc hành trình của cô đã đến ngưỡng cửa của sự hy sinh lớn lao. Linh hít sâu một hơi, kiên quyết bước tiếp. Linh cảm thấy một sức nặng dâng lên trong lồng ngực, như thể cô đang bước vào một cơn bão tâm linh mà không thể quay lại. Những bóng ma xung quanh cô không còn mờ nhạt, mà dần trở nên rõ ràng hơn. Mỗi linh hồn đều mang trong mình một quá khứ đen tối, nỗi oán hận sâu sắc và một khát khao không bao giờ được thỏa mãn. Không khí xung quanh Linh như nặng trĩu, đầy những lời thì thầm và tiếng khóc than văng vẳng khắp nơi. Bỗng, một hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Từ dưới mặt đất, những vệt sáng vàng chợt bùng lên, như thể một cánh cổng ngầm từ cõi âm đang mở ra. Nhưng khác với những lần trước, lần này ánh sáng vàng không mờ nhạt hay lạnh lẽo, mà lại ấm áp và mạnh mẽ. Một cánh cửa sáng xuất hiện giữa không gian tăm tối, mở ra một không gian khác, một nơi đầy hoa cỏ, ánh sáng mặt trời và những tiếng chim hót líu lo. Không gian này dường như đối lập hoàn toàn với cõi âm u tối mà Linh đang đứng. Ánh sáng ấy mang đến cho Linh một cảm giác kỳ lạ, vừa gần gũi, vừa xa vời, như thể cô đang đứng giữa ranh giới của hai thế giới. Cánh cửa không phải là một lối thoát, mà là một sự lựa chọn. Linh nhìn chằm chằm vào cánh cửa đó, nhưng trong khoảnh khắc cô cảm nhận được một sức mạnh vô hình kéo cô lại gần hơn. Đó không phải là một lực lượng tàn bạo, mà là một sức mạnh của sự hy vọng và giải thoát. Đột nhiên, cô nghe thấy một giọng nói quen thuộc vọng tới từ phía sau. Linh, hãy cẩn thận, đừng để ánh sáng đó đánh lừa người. Linh quay lại và thấy một bóng hình mờ ảo bước ra từ sương mù. Đó là người phụ nữ mà cô đã gặp trước đó, người bóng hồn bị vỡ vụn. Lần này, ánh sáng từ người phụ nữ ấy không còn u ám, mà trở nên dịu dàng và ấm áp. Cô ta nhìn Linh với đôi mắt đầy sự hiểu biết. Những linh hồn không thể bị cứu vãn sẽ cố gắng kéo ngươi vào, nhưng ngươi phải tỉnh táo. Cánh cửa đó có thể dẫn đến sự giải thoát, nhưng cũng có thể là một cái bẫy, người phụ nữ thì thầm. Linh cảm thấy một sức mạnh nắm chặt trong lòng mình. Cánh cửa ánh sáng kia có thể dẫn cô ra khỏi cõi âm, nhưng liệu đó có phải là con đường đúng đắn? Trong lòng cô, một cuộc đấu tranh giữa hy vọng và sự sợ hãi bắt đầu diễn ra. Cô biết rằng chỉ có một con đường duy nhất để thoát khỏi cơn ác mộng này, và nó sẽ không dễ dàng. Linh đứng giữa hai thế giới, cánh cửa ánh sáng vẫn mở rộng trước mặt cô, nhưng lời cảnh báo của người phụ nữ mờ ảo vẫn văng vẳng trong tâm trí. Cô cảm thấy như mình đang đứng trên một ngã ba đường, với mỗi lựa chọn đều mang theo sự mơ hồ và hiểm nguy. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, một hiện tượng tâm linh mới xảy ra, khiến Linh không thể ngờ tới. Từ phía sau cánh cửa ánh sáng, một bóng hình khác dần hiện ra. Đó là một hình dáng mờ nhạt, giống như một đứa trẻ, tóc dài phủ xuống mắt, đôi tay mỏng manh chìa về phía Linh. Bóng hình ấy lướt qua không gian như một làn sương, mang theo một cảm giác vừa quen thuộc vừa lạ lẫm. Khi nó tiến lại gần, Linh nghe thấy một giọng nói yếu ớt, gần như thì thầm, vang lên trong tâm trí mình. Cứu tôi không muốn bị lãng quên. Cảm giác nghẹn ngào xâm chiếm Linh. Cô nhìn vào đôi mắt mờ của đứa trẻ, cảm nhận được sự tuyệt vọng, một linh hồn chưa hoàn toàn siêu thoát. Đứa trẻ ấy không phải là ác linh hay bóng ma đáng sợ, mà là một linh hồn đau khổ bị lãng quên,
bị bỏ lại trong cõi âm vì không có ai nhớ đến. Linh cảm nhận một dòng điện lạnh lẽo chạy dọc sống lưng, như thể có một thứ gì đó đang kéo cô về phía bóng hình ấy. Cô không thể tỏ ra yếu đuối, nhưng sức mạnh trong cô dường như đang suy yếu. Đứa trẻ đó hình như là một phần trong quá khứ của cô, một linh hồn bị bỏ lại từ lâu, và giờ đây nó đang gọi tên cô để được cứu rỗi. Bất chợt, Linh nhận ra một sự thật đau đớn. Đứa trẻ ấy không chỉ là một linh hồn cần cứu giúp, mà nó chính là một phần của chính cô. Cảm giác này như một lời cảnh báo về sự lãng quên, những linh hồn mà cô không thể nhớ, những ký ức cô đã cố gắng chôn vùi. Cô nhận thấy rằng để thực sự giải thoát bản thân, cô cần đối diện với những phần tối tăm trong quá khứ, những ký ức đau buồn mà lâu nay cô vẫn cố gắng tránh né. Linh hít một hơi dài, quyết tâm đối diện với bóng hình ấy. Tôi sẽ không để ai phải chịu đựng sự lãng quên, cô thầm thì, bước tới gần đứa trẻ, sẵn sàng tiếp nhận mọi đau thương để giải thoát cho linh hồn ấy. Linh bước đến gần bóng hình đứa trẻ. Cảm giác của nó như một phần không thể thiếu trong hành trình giải thoát của cô. Đứa trẻ đứng đó, đôi mắt u buồn nhìn chằm chằm vào cô, như thể đang đợi một sự tha thứ mà cả hai cùng không hiểu rõ. Nhưng ngay khi Linh vừa đặt tay lên vai đứa trẻ, một hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Một tiếng thét vang lên, không phải từ đứa trẻ, mà từ chính lòng đất dưới chân cô. Đất đột ngột bắt đầu rung chuyển, mặt đất nứt ra, và từ trong những vết nứt, một làn sương đen đặc trùm lên toàn bộ không gian. Cái lạnh từ làn sương ấy khiến Linh cảm thấy như tất cả hơi ấm trong cơ thể mình đang bị hút đi. Cô lập tức lùi lại, nhưng đứa trẻ vẫn đứng đó, mắt vẫn mở to như thể không thể rời đi. Bất chợt, một bóng ma to lớn hiện ra trong làn sương đen, mang theo một sức mạnh hủy diệt không thể tưởng tượng. Linh nhận ra đó không phải là một linh hồn thông thường, mà là một thực thể hắc ám, một linh hồn quái ác đã bị mắc kẹt trong cõi âm từ hàng thế kỷ. Nó có hình dáng như một con quái vật đen, với đôi mắt đỏ rực, ánh nhìn lạnh lẽo và đầy thù hận. Giọng nói từ bóng ma ấy vang lên như tiếng thét u uất của hàng ngàn linh hồn đau khổ. Ngươi không thể thoát khỏi tôi. Linh hồn nào đã bị tôi đánh cắp sẽ vĩnh viễn là của tôi. Cảm giác sợ hãi dâng lên trong lòng Linh. Cô hiểu rằng con quái vật ấy không chỉ là một linh hồn bị vặn vẹo, mà là hiện thân của sự thù hận và bóng tối sâu thẳm trong cõi âm. Nó được sinh ra từ những linh hồn chưa được giải thoát, mang theo sự căm phẫn và giận dữ của những kẻ bị bỏ lại. Đứa trẻ trong tay Linh đột nhiên quay lại, đôi mắt ngập tràn sự tuyệt vọng và đau đớn. Nó lặng lẽ thì thầm: đừng để nó cuốn lấy ngươi, phải đi ngay, không thì sẽ bị nuốt chửng. Linh cảm nhận được sự nguy hiểm từ con quái vật, nhưng trong giây phút ấy, cô không thể rút lui. Cô nhớ lại lời cảnh báo từ người phụ nữ mờ ảo: mọi linh hồn đều có quá khứ, và quá khứ không thể xóa nhòa. Linh hiểu rằng để đánh bại con quái vật này, cô cần phải đối diện với quá khứ của chính mình, chấp nhận mọi đau thương và giải thoát những linh hồn còn lại trong cõi âm. Cô lấy hết can đảm, đưa tay về phía bóng ma, bắt đầu đọc một câu thần chú mà cô không hiểu rõ nguồn gốc. Nhưng ngay khi lời nguyền được thốt lên, một sức mạnh vô hình vươn ra, chống lại con quái vật và sương đen bao quanh. Khi Linh đọc xong câu thần chú, một luồng khí lạnh thổi qua, như thể có một cơn gió vô hình tách biệt cô và con quái vật hắc ám. Bóng ma khổng lồ gầm lên, đôi mắt đỏ rực lóe lên tức giận, nhưng không thể tiến về phía cô. Thay vào đó, nó bắt đầu dần tan biến, như thể sức mạnh của lời nguyền đang xé rách nó từ trong ra ngoài. Tuy nhiên, ngay lúc ấy, một hiện tượng kỳ lạ xuất hiện. Từ dưới lòng đất, những ánh sáng màu xanh dương chói lọi bắt đầu bùng lên. Không phải là ánh sáng tự nhiên, mà là những tia sáng mang hình dạng của những ngón tay mờ ảo, vươn ra từ sâu thẳm trong cõi âm. Những ngón tay đó từ từ vươn lên, như muốn kéo lấy Linh, như thể có một lực lượng tối thượng đang cố gắng giữ cô lại. Một cảm giác kỳ lạ ập đến, như thể Linh đang bị kéo ra khỏi cơ thể mình. Cô cảm nhận được một sức mạnh huyền bí và kỳ quái bao quanh mình, như thể có một phần linh hồn khác đang cố gắng hòa nhập với cô, lôi kéo cô vào cõi tối. Đó không phải là một linh hồn đơn thuần, mà là một linh hồn cổ xưa, bị mắc kẹt trong không gian vô tận, giờ đây tìm cách thoát ra. Cứu tôi, hãy cho tôi một cơ hội. Giọng nói ấy vang lên, không phải từ một linh hồn riêng lẻ, mà là từ một tập thể. Linh nhận ra rằng mình không chỉ đối diện với một linh hồn, mà là hàng ngàn linh hồn, tất cả đều bị mắc kẹt trong một thực thể cổ đại. Linh cảm thấy một sự lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Cô không thể chỉ cứu một linh hồn duy nhất,
mà phải cứu tất cả, hay tất cả sẽ kéo cô vào bóng tối. Cánh cửa ánh sáng vẫn mở ra trước mặt, nhưng cô biết rằng nếu cô không hành động ngay bây giờ, những linh hồn này sẽ mãi mãi mắc kẹt trong cõi âm. Cô vươn tay ra, quyết tâm một lần nữa đối diện với sự thật của cõi âm và bắt đầu đọc những câu thần chú mà cô không hề biết rõ nguồn gốc. Bỗng, một vầng sáng trắng tinh khiết bùng lên từ tay cô, xóa tan bóng tối xung quanh và chạm đến những linh hồn ấy. Vầng sáng trắng từ tay Linh dần lan rộng, chiếu sáng toàn bộ không gian xung quanh. Những linh hồn trong bóng tối bắt đầu tan biến, không còn quấn chặt lấy cô nữa. Cảm giác lạnh lẽo và sợ hãi dần biến mất, nhường chỗ cho sự an lành kỳ lạ. Như thể một làn sóng ấm áp xua tan tất cả bóng tối trong cõi âm. Con quái vật khổng lồ cũng bắt đầu phân rã, không còn sức mạnh để chống lại ánh sáng thuần khiết này. Linh cảm nhận được sự giải thoát trong không khí, nhưng đồng thời cô cũng cảm thấy như mình đã hoàn toàn bước ra khỏi bóng tối. Từ sâu trong lòng đất, những tia sáng xanh dương lúc trước bắt đầu dần thu lại, như thể chúng đã hoàn thành sứ mệnh của mình. Tất cả những linh hồn mắc kẹt dần rời đi, hòa vào vũ trụ rộng lớn và không khí xung quanh Linh trở lại bình yên. Cô đứng im, đôi mắt đẫm lệ, nhưng không phải vì đau đớn hay sợ hãi. Đó là những giọt nước mắt của sự giải thoát, của lòng biết ơn đối với những linh hồn đã được cứu vớt và cũng là sự thấu hiểu về con đường mình đã đi qua. Bỗng, từ một góc tối trong không gian, bóng hình người phụ nữ mờ ảo mà Linh đã gặp trước đó lại xuất hiện. Lần này, không còn sự lo lắng hay đau buồn trong ánh mắt của cô ta, mà chỉ còn sự an bình, như thể mọi chuyện đã kết thúc. Người phụ nữ ấy nhẹ nhàng nói, "Ngươi đã làm được Linh, những linh hồn đã được cứu, và ngươi cũng tìm thấy con đường của mình." Cánh cửa ánh sáng cuối cùng đóng lại, nhưng Linh không còn cảm thấy sợ hãi. Cô biết rằng cuộc hành trình này không chỉ kết thúc trong thế giới này, mà còn trong chính trái tim và linh hồn cô. Cô đã giải thoát được chính mình.